Học viện Cà phê xin chào các bạn. Ngày hôm nay chúng tôi xin giới thiệu đến cho các bạn một quán cà phê nằm tại thành phố Hà Nội mà chúng tôi vừa mới thiết kế, thi công và setup trọn gói. Quán được thiết kế theo phong cách Inochi. Diện tích của quán là 140 m² với tổng chi phí đầu tư là 300 triệu. Và sau đây xin mời các bạn cùng chúng tôi trải nghiệm không gian quán nhé.